Các bạn, hôm nay mình về một dòng sản phẩm mới của dòng đeo Lighthook, dòng phân khúc là doanh nghiệp, đó là cái dòng mà đeo Lighthook 5440. Đây là cái phiên bản mới nhất thế hệ 13, đúng ra thì tháng 9 nó công bố, nhưng hiện tại thì mình có về mấy con theo cái đơn hàng của khách hàng. Cái giá trị của nó hơi cao nghe, ra má được bán cái giá là từ 26 đến 29 triệu, nhưng mà khách này gồm đặt là về đây là 27 triệu 500, tại vì họ mua trực tiếp nên là cái giá nó hơi cao. Có thể là sau cái tháng 9 thì giá nó sẽ rẻ hơn và mềm hơn. Thì đây là cái sản phẩm nguyên siêu của cái dòng đeo Lighthook 5440 là chip thế hệ 13 nghe. Đây là đeo Lighthook 5440, nó khác với cái dòng là E5440 nha các bạn. Các bạn search trên mạng cái dòng E540 là cái dòng đó là dòng máy cũ rồi, còn bây giờ cái dòng E nó bỏ chữ E đi mà nó chỉ còn là 5440 và nó chạy tiếp thế hệ 13. Đây là dòng siêu mới nhất và rất ít có trên thị trường. Đây là dòng sản phẩm nó còn nguyên đơn kiện. Đây là cái niêm phong của hãng nghe. Các bạn để ý đây là một cái dòng thùng mới của Dell và nó không còn dùng cái thùng màu vàng nữa. Tất cả những cái dòng thế hệ 12 đến thế hệ 13 của Dell là Dell đã chuyển qua sang cái màu đen này hết, nên là khi các bạn mua cái máy mà nó không phải màu đen này thì các bạn phải coi lại nhá. Và thứ hai nữa là nó dùng cái siêu này cũng là siêu bằng giấy custom mới, nó không có dạng kiểu dọc như này nha các bạn. Siêu đó là siêu cũ rồi, cái siêu mà các bạn thấy nó có cái dọc của siêu cũ, đây là siêu mới. Mình sẽ khui ra và tất cả những cái tiêu chuẩn bên trong đó mình đã bán những cái dòng 7440 rồi, nên là mình biết được cái tiêu chuẩn của nó sẽ khác. Đây là cái siêu của nó, mình sẽ ra nhé. Rồi đây thì khách của mình á, là cần order về và lúc đầu thì họ đặt 512 nhưng mà thấy cái giá thành của nó rất là cao nên là họ đặt xuống 256 và họ mua cái ổ cứng ở 512 ở Việt Nam mình nâng cấp lên. Thì hiện tại ổ cứng 512 này nó có khoảng chừng cỡ là 8 đến 900 nghìn thôi, nó rẻ hơn nhiều so với size đương nhiên trên size nên giá nó sẽ mềm hơn đó. Thì bên trong của nó đều là những cái tiêu chuẩn mới nha các bạn. Sạc của nó cũng là sạc mới nha bạn, sạc của nó tới 100W đó, sạc của nó 100W nhá. Nó cao hơn con kia, con chip thế hệ 13 đó. Và đây là cái catalog của nó nhé các bạn nhé. Đây là catalog. Còn đây là cái CV tag. Các bạn chú ý nhé, đây là cái bao bọc máy đời thế hệ mới để mình khui ra cho các bạn coi. Đây là cái thế hệ mới nhất của Dell và nó dùng cái bao là bao lông màu đen này. Bao lông màu đen này và đồng thời trên bao nó có số CV tag. Các bạn để ý ở trên cái lúc mua hàng nhé. Có thể là trong quá trình các bạn khui ra thì nhiều khi cái này nó bị mất đi với những cái hàng không có nguyên siêu, nhưng mà cái này nó cũng là một cái vấn đề là các bạn cần quan tâm và cần chú ý. Đây là cái thiết kế của con Dell. Trên tay mình đây là con Dell 5440. Bên này thì mình nói sơ qua về cái thùng của nó vậy, còn đây là cái thiết kế của con 5440 mới nhất. Đây thì xét về cái mình đã đọc qua cái spec rồi thì thực chất con này mặc dù nó là thế hệ 13 nhưng mà nó vẫn sử dụng là cái con chip, cái bit RAM là nó là 3200 và cái tốc độ ổ cứng thì nó cũng không được nâng lên quá nhiều. Đây là một cái nhược điểm lớn nhất của dòng này, mặc dù con CPU nó cao quá chắc có lẽ nó để ra một cái thế hệ khác nữa để nó hỗ trợ cao hơn. Còn về cái cổng kết nối thì nó cũng y chang như cái dòng 5420 thôi. Thì bên tay trái mình nó là một cái cổng LAN, một con USB và hai cái cổng Thunderbolt. Ở đây là nó có cái khe gắn sim, nhưng mà cái khe này chỉ khi nào các bạn để ý kỹ, nó có cái lỗ ở đây thì cái màn hình của nó mới có anten, còn nó không có cái lỗ ở đây thì đồng nghĩa là cái dòng này nó không xuất bọc 4G. Bên tay phải mình là một cái cổng HDMI và cổng USB. Đây là một cái Bitphone. Thì về cơ bản thì những cái dòng máy này thì cái cấu hình của nó không cao, nhưng mà thiết kế của những cái dòng này thì các bạn không nên đem so sánh với những cái dòng mà như là gaming của Asus hay là của dòng một số dòng Acer hay là một dòng MSI. Đây là dòng Business, nó có một cái tiêu chuẩn sản xuất rất là cao, nó có độ bền rất là cao, nó hướng đến những người làm việc nó cái thời gian sử dụng rất là nhiều tiếng trong ngày, có thể làm từ 4 đến 10 tiếng và có thể làm trong một tuần và đáp ứng được cái nhu cầu là từ thời gian từ 3-5 năm. Và cái chính là người ta cần cái độ bền. Đặc biệt nữa cái dòng này nó rất là tiện nâng cấp, nên là đó là sự khác biệt của hai cái dòng. Nên là các bạn so một cái con này, con này thì đang bán với giá 28 triệu, nhưng mà với cái tầm 28 triệu thì các bạn có thể mua một con XPS rất là cao cấp, rất là đẹp, hoặc là các bạn có thể mua được một con Dell Alienware luôn tại thời điểm này, và các bạn có thể mua được cả một cái con MacBook hoặc là những dòng cao cấp khác của Dell, của MacBook. Nhưng mà cái chính của cái dòng này thì nó thiên về cái dòng doanh nghiệp, nên là nó sẽ có một cái tiêu chí và một cái tiêu chuẩn riêng. Do đó nên là cái IT người khi nó chọn lựa thì người ta cũng đã tính hết trơn rồi. Cái này vấn đề này không phải là công ty người ta không biết xài. Những IT nước ngoài hay là IT Việt Nam mình các anh ấy rất là giỏi và các anh nó tính được hết những cái công việc cần sử dụng. Ví dụ như những con XPS thì nó có cái nhược điểm về bàn phím hoặc là nó có những nhược điểm về màn hình.
Đặc biệt ví dụ như cái con này nó màn hình như thế này thôi đó, nhưng mà các bạn để ý thấy á, là nó có một cái màn hình rất là đẹp đó, và 12 nữa là nó độ sáng của nó vừa phải, nó không có nhức mắt, nên là người ta dùng trong cái thời gian dài 8 tiếng một ngày, và người ta dùng liên tầng và dùng 1 năm 2 năm 3 năm, thì cái mức độ mà cái tia phóng xạ vô mắt người ta nó cũng ít đi rất là nhiều đó, nên là cái đặc điểm này các bạn cũng nên chú ý. Mức thứ hai nữa là về vấn đề bàn phím, mức thứ ba nữa là vấn đề nâng cấp. Thì đây là những cái đặc điểm của dòng này. Để mổ xẻ ra thì mình có nhiều cái video khác, hôm nay thì mình chỉ nói sơ sơ qua về cái phân khúc máy tính này thôi, và mình tiến hành nâng cấp một cái ổ cứng cho khách của mình, và mình tiến hành giao tại cái thời gian nó cũng rất là gấp, khách của mình đang cần. Đây là cái việc nâng cấp này thì nó rất đơn giản thôi nhé. Các bạn chỉ cần chuẩn bị một con tổ trục vít, và các bạn chỉ cần tháo những con ốc ở đây ra. Ở trên này nó có 6 con ốc 228, và các bạn chỉ cần tháo 8 con ốc ra đó. Đó, rồi sau đó là các bạn tiến hành, các bạn dùng cái trục vít, các bạn đẩy cái này ra đây. Đây là cái miếng cậy cái màn này nhá, bạn cậy ra. Rồi. Đây, dòng này thì nó, đây là cái cấu trúc của cái dòng này. Thì với cái thiết kế này thì mình được biết rằng chắc có lẽ là thằng Dell nó sẽ không xài cái chuẩn 2280 nữa, và nó xài cái chuẩn là 2230. Nó cái card ổ cứng này nó nhỏ như là cái OLED, nên khi các bạn nâng cấp các bạn chú ý điều này. Thứ hai nó cục pin của nó thì nó sẽ được lên là 54Wh, pin của nó 4 cell, dung lượng nó cao chút xíu. Thứ ba nữa là đây là nó sẽ có 2 khe gắn RAM. Đây các bạn để ý vẫn là D54 này, nó không được D55, mặc dù chip chệm 13 nhưng vẫn không được D55. Cái quạt và CPU và hệ thống, đây là khe gắp WAN này này. Thì như mình nói với các bạn đó, nếu mà chỗ này nó có một cái sim, chỗ này nó có một cái lỗ cắm đẩy cái sim ra đó, thì ở đây nó sẽ có một cái anten vòng vào đây, và các bạn chỉ cần gắm cạc nó sẽ hỗ trợ. Rồi mình chỉ nói sơ qua là như vậy. Đây là thanh RAM 8GB, thanh RAM 16GB đó, các bạn để ý nhé. Đây này đó, này nó 16GB 3200 rất là lạ, tại vì nó thế 13 rồi vẫn còn dùng chip này. Thì đúng là nó là con chip mạnh, nhưng mà ngược lại thì nó cục sạc lên tới 100W. Các bạn nghĩ rằng nó rất gần như là gấp cục sạc kia 65W, nó gần như là gấp 40% về tốc độ, nên là cái cục sạc nó cần cao hơn. Đây là vị trí chấm cái ổ cứng nhé. Và đặc biệt các bạn chú ý là khi các bạn nâng cấp, bạn phải tháo cái này ra, tháo hết cái cục pin ra để nó tránh cái trường hợp nó bị phóng có điện, nó làm cho hư cái máy của mình. Các bạn nâng cấp RAM, các bạn nâng cấp ổ cứng, các bạn thì các bạn rồi. Đây là ổ cứng Kioxia. Đây là ổ cứng của Toshiba các bạn. Cái hãng Kioxia là nó chuyển sang thành Toshiba, chuyển thành hãng này, và nó có dung lượng là 256GB, và mình chỉ việc tháo ra thôi. Đây là những ổ cứng được dùng rất nhiều cho cái dòng Surface tất cả các thứ. Đây là ổ cứng 512 nha các bạn. Và mình chỉ việc gắn vô. Rồi, mình gắn cái miếng tỏa nhiệt này vô. Và sau đó mình lên trên mạng, mình tải cái bộ dì co của nó về. Các bạn lên trên cái trang download của nó về, trong trên trang chủ nó có các bạn bộ dì co, và các bạn chỉ cần download về là các bạn chạy cái ổ cứng zin của nó, là nó sẽ chạy được đúng bản gốc zin. Thì cái việc nâng cấp, chia sẻ và khui thùng cái dòng sản phẩm mà Dell mới nhất của dòng sản phẩm 5540 mình xin được phép dừng lại tại đây. Mình sẽ hy vọng rằng cái video này nó sẽ giúp ích được nhiều người, nhất là những các bạn IT ở những cái khu công nghiệp hay là những cái khu vực ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, không có điều kiện nâng cấp trực tiếp, thì các bạn có thể coi những video này để các bạn có thể tự làm cái máy cho mình, hoặc là các bạn có thể là mua về và các bạn tự nâng cấp nếu các bạn là người dùng cá nhân. Nếu các bạn thấy hay, các bạn thấy hữu ích, các bạn hãy like và share ủng hộ bên mình. Đây là cái dòng sản phẩm mới bên mình. Hiện tại mình đang bán cái giá này nó vào khoảng chừng 27 đến 29 triệu tùy theo cấu hình nha các bạn.
Các bạn có thể truy cập vào các trang web thanhjac.com.vn để các bạn tham khảo trực tiếp, hoặc các bạn có thể tham khảo trên các sàn điện tử thương mại như là Tiki, Shopee và Lazada. Mình xin phép được dừng video ở đây. Xin thân ái chào các bạn.